Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của bác Nóng Lazada. Và ngày hôm nay thì mình có một cái sản phẩm liên quan đến ô tô và xe máy. Hôm nay chúng ta sẽ có là một cái phụ tùng để vá chín. Có thể nhiều anh em đã nghe thì thuật ngữ vá chín. Vá xe thì nghe rất nhiều, nhưng mà vá chín hay vá sống thì có lẽ nhiều người không biết. Và trong video này thì mình sẽ chia sẻ anh em về cách vá chín. Và đây mình có một cái linh kiện vá chín về. Ngoài chúng ta cùng review thử xem là cái vá chín này thì nó sẽ như nào nhá. Rồi, và cái đơn hàng này thì mình mua ở tận trong Sài Gòn. Ở ngoài miền Bắc, Hà Nội thì không có ai bán những cái này anh em ạ. Mình tìm ở Hà Nội thì không có shop bán online. Nhưng ngoài thực tế các cửa hàng phụ tùng xe máy thì chắc ở chợ Giời cũng bán, nhưng mà mình ở Hà Nội thì không có. Nên là mình phải mua ở tận trong Sài Gòn. Và cái sản phẩm này thì tất nhiên là mua trong Sài Gòn, phí ship nó rất là cao luôn anh ạ. Đấy nhá, chúng ta sẽ có là 2 cái phụ tùng để có thể vá chín. Thực ra chúng ta cần đến 3 phụ tùng cơ, nhưng ở đây mình có chế được một cái rồi nên là mình sẽ không cần, mình chỉ mua 2 cái thôi. Đó, thứ nhất là bàn ép. Đó, chúng ta sẽ cần một cái bàn ép. Và thứ hai là chúng ta sẽ cần cái miếng cao su non, hay gọi là cái miếng keo vá đấy. Rồi, tổng đơn hàng này là 193.000. Rồi, đầu tiên là chính là cái bàn vá ép này. Bàn vá ép này thì nó có mấy loại cơ anh ạ. Ở đây thì shop họ bán có 2 loại. Thứ nhất là loại cong và loại thẳng. Đây, mình xem video trước này. Đây, shop có quay video luôn này. Cái loại này là loại thẳng này. Còn có loại là loại cong này. Đó. Loại thẳng thì nó sẽ phù hợp với kiểu vá riêng, mà loại cong thì nó sẽ phù hợp với vá riêng. Còn đây là cái bạc đạn này. Đó, có một cái bạc đạn. Bạc đạn chắc là chả cần thiết lắm. Đây. Cái này thì có cả cách ông ấy là hướng dẫn sử dụng này. Dịch vụ và phân phối Thiện Tâm. Cái Thiện Tâm này này, nhìn giống ở trên cái này không? Đó, quay video và đóng gói về Thiện Tâm nhé. Rồi, thôi cái này chắc là hướng dẫn thôi. Đây, chúng ta sẽ có 2 loại là bàn ép cong và bàn ép thẳng. Cái trên là thẳng, dưới là cong. Cái thẳng này thì sẽ phù hợp với chúng ta vá xăm. Còn nếu mà các bạn vá lốp thì nó sẽ quặp, nó chữ U như này. Thì xăm thì nó phẳng như này thì anh em đặt thẳng này được, nhưng mà lốp nó có lòng như này thì anh em bắt buộc chúng ta phải dùng cái hình cong này thì mới vá được nhá. Đó, nên là mình mua cái hình cong, nhưng chẳng nhớ mình mua cong hay thẳng. Đó, rồi đây là tay cong này, vá được cả vỏ và cả ruột này. Còn đây đây là loại thẳng này, chỉ vá xăm thôi. Có loại thẳng là chỉ vá xăm. Mình nghĩ rằng chắc chỉ vá xăm thôi, vá lốp thì khó lắm. Đây cách sử dụng này. Đó. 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 Phân loại này. Cái loại này có kèm cả bạc đạn này. Đó. Giá thì đây nhá, có 2 loại này. Loại thẳng thì là 140. Còn loại cong thì nó còn là 2 loại cơ. Cong một loại là cong bảo hành 1 tháng thì là 160, bảo hành 3 ngày thì 150. Còn bàn ép thẳng thì cũng có 2 loại, bảo hành 3 ngày thì là 140. Rồi xem mình mua loại gì đây. Mình mua là loại tay cong anh em ạ. Mình mua loại tay cong nhá, 150 này. Ôi trời ơi, mua lại hẳn tay cong cơ. Đó, cong mà sao hộp nó lại thẳng như này. Rồi, và ngoài ra thì mình mua thêm là cái miếng vá. Đây là miếng, nó có một cái miếng vá này anh ạ. Cái miếng gọi là cao su non. Cái miếng này thì có 2 tác dụng. Thứ nhất là mình cắt ra để mình ụp lên cái xăm. Và thứ hai nữa là mình sẽ phải ngâm cái miếng này để làm cái keo bôi ấy. Cái miếng cao su non là chúng ta ngâm với xăng và nó sẽ chảy ra một cái nhớt. Và cái đấy chúng ta sẽ bôi lên cái xăm. Và chúng ta cắt thêm miếng này, chúng ta ép cái này. Đó, 2 dụng cụ thôi. Đó, giá thì là đây, cái bàn ép điện là 150. Còn cái miếng keo này thì là 14.000. Mình mua 3 miếng. Đây.
nó có đi kèm, chúng ta sẽ có một miếng nhôm đó. Rồi đấy là trên web app. Còn bây giờ trên thực tế thì như nào đây? Mình mua của phụ Tùng Tân Phát này, thị trấn Bốc Mới, hẻm đối diện cà phê Vườn Xanh. Đừng đọc lòng nhầm vãi chưởng. đi tới cuối vườn mới thấy. Sản phẩm là chúng ta sẽ có là bàn ép cong đó, miếng vá ép mà cao su non chính hãng Tứ Hưng 3 cái, bàn ép cong 1 cái. Rồi chúng ta sẽ ra chạy để kiểm hàng nhé. Thực ra là cái vá chín này mua về nghịch, chứ chỉ còn nghĩ rằng cũng bây giờ ít người làm lắm. Ngày xưa có các bác thợ thì họ hay làm cái miếng vá chín, còn đa số là bây giờ họ vá sống anh ạ. Đây cong nhá, đúng rồi, họ bán xong mình cái loại cong. Loại cong thì đắt hơn, còn loại thẳng thì rẻ hơn nhá. Đây đi kèm chúng ta sẽ có là 3 miếng vá cao su non. Rồi đây là tổng bộ sản phẩm 193.000. Đầu tiên là mình sẽ đi trước cái miếng này đi. Mình sẽ có là 3 cái miếng cao su non, hay còn gọi là keo vá Tứ Hưng đó, mình có thể vá ô tô, xe máy. Và cái keo này sử dụng được trong vòng 5 tháng đó. Ui trời. Bên trong chúng ta sẽ có là một cái miếng vỏ lon như này. Cái miếng này các bạn biết tại sao có cái miếng này không? Khi mà các bạn vá, mình cắt cái này ra, cắt những miếng tròn, miếng vuông, thường họ cắt miếng tròn anh ạ, thường phải cắt tròn. Cắt tròn thì cạnh nó không bị ria ra như này. Rồi sau đó anh em đặt cái máy này lên đúng không? Chúng ta cắt cái miếng này, chúng ta đặt máy lên. Thì nếu mà đặt thẳng này lên thì nó sẽ dính thẳng vào đây luôn. Nên là nó phải có cái miếng nhôm như này đặt ở đây, ép cái này thì không, nó là không bẩn cái miếng của chúng ta đó. Nên nó có miếng nhôm này, và tất cả đều có sẵn nhá, họ rất chu đáo. Thực ra một miếng này chúng ta dùng mãi mãi được mà. Còn đây keo đây, đây nó dính vào đây này, đây, nó dính vào đây luôn này đó. Khi là dùng các bạn cắt ra nhá, nó dính rất chắc này. Con này mới chỉ review thôi, còn nào mình sẽ thử nghiệm sau cho anh em. Đấy, cao su non Tứ Hưng 13.000 một miếng. Ở hay miền Bắc thì họ bán theo cân anh ạ, gần 500.000 một cái miếng to như cái miếng vải ấy. Mình nghĩ rằng mình không làm chuyên nghiệp đến thấy ngồi đây, thỉnh thoảng mới dáng nghịch chơi thôi, mua 3 cái này cũng đủ chơi rồi. Vá xăm, chủ yếu vá xăm thôi, lốp chắc mình không biết vá. Lốp vá khó lắm anh ạ, phải cắt bố các kiểu cơ. Rồi đây là cái cao su. Còn đây cái máy đây, quan trọng cái máy đây anh em. Cái máy nhãn hiệu của Quốc Thành, hàng made in Việt Nam của Hồ Chí Minh nha. Đây, cách dùng thế này: sau khi làm sạch chỗ thủng trên vỏ xe, trên xăm, dán một miếng cao su lên và đặt dụng cụ này lên bàn ép, siết vừa tay tăng áp lực, cắm vào ổ điện, hệ thống đèn báo sẽ sáng, và từ 3 đến 5 phút sau thì đèn báo sẽ tự động ngắt, báo tín hiệu cho biết đã hoàn tất. Và 15 giây sau thì các bạn rút ra. Ồ, cái đèn hoàn toàn tự động hết anh ạ. Có cả đèn báo các kiểu cơ. Con này thì sử dụng điện là 220V và công suất là 250W. Và lưu ý là không được đẩy nước vào khi bàn ép còn đang nóng đó. Rồi bây giờ mình sẽ rạch ra nhá. Cái này không bảo hành anh em, bảo hành 3 ngày. Mình mua cái thời kỳ mà nhận được, hôm nay còn hết chục ngày hết bảo hành rồi. Coi như hỏng đâu thì tôi tự sửa nhá. Đây cũng logo cũng kiểu Quốc Thành này, nhìn cũng có vẻ xịn đây. Và đây chúng ta sẽ có bóng đèn đây nha anh em, bóng đèn này. Rồi nhìn cũng chắc chắn phết anh ạ. Đây, đây trên này khắc Quốc Thành bằng gang nha. Bán nét là có 150 thôi. Thực ra là có shop bán rẻ hơn 120 các kiểu đấy, nhưng mà mình mua được của shop này tại vì shop này họ bán luôn cả kèm với cái miếng cao su non này. Nhiều shop họ bán này, họ không bán cái miếng này thì vá kiểu méo gì, phải có cái cao su non này mới vá được nhá. Rồi Quốc Thành bây giờ mình thử này. Đây phải đặt cái miếng này đây, không nó cháy bàn mất. Đây nhá, mình cắm điện nhá. Đây, xem cái dây dợ như nào. Rồi review cho anh em xem về cái dây dợ. Đây, xem bàn ép này. Thứ nhất là nó có logo Quốc Thành này,
có hình người đi xe máy này. Cái phần này bằng cao su nhá, cao su này chắc là cao su chịu nhiệt hay sao, nhìn cũng lỏng lẻo quá. Dây điện thì đúng là hàng dây điện của Việt Nam ạ, mỏng dính cả linh luôn. Đó. Đấy, mặt này thì cũng chưa được phẳng lắm đâu, mình thấy gia công cũng không được phẳng lắm. Trông nhìn nó cũng cầm thì cũng nặng tay đấy, cũng nặng, chắc đàn tay, có đèn ở đây. Đó. Rồi lưu ý nhá, khi mà chúng ta cắm này thì nó sẽ sáng đèn. Đó. Cắm điện nó sẽ sáng đèn. Và sau khi nó đủ độ nhiệt thì nó sẽ tự ngắt đèn. Nó ngắt cái đèn này chúng ta sẽ rút ra nhá. Đây. Bây giờ cắm điện này. Đây. Nó sáng đèn này. Đó. Và lập tức anh em sờ đây sẽ thấy nó nóng bỏng tay này. Thực ra chưa nóng lắm ở tay lắm. Nó nóng đây anh ạ, nó nóng là được nhá. Rồi, nóng là được. Rồi. Mình cũng sẽ chia sẻ thêm về công nghệ vá chín ngày xưa. Nhưng ngày xưa thì các bác cụ vá chín là anh em phải dùng vá bằng đốt xăng. Nó rất là cực. Thứ nhất là khói và thứ hai là nó rất là bẩn. Nhưng cái chỗ mà chúng ta vá chỗ đấy thường nó bị ám dầu bẩn rất là kinh lắm. Bây giờ công nghệ hiện đại hơn và nó đã sản xuất ra được cái máy vá bằng điện này. Thì hiện nay trên thị trường họ bán cả thành là cái bộ này. Và họ dựng thành cây này, chúng ta có công tắc, có núm vặn, có hẹn giờ. Thì bộ đấy rơi khoảng 1 triệu. Đó. Nhưng mà đây mình mua rẻ cực, chỉ có cái này 100.000 này, 150 này. Hai cái miếng vá này là khoảng mười mấy nghìn đấy. Tổng cộng đơn này là cả bộ này nó chỉ có làm 190 thôi. Thực ra mình mua ở trong Sài Gòn nên mình đắt mất 30.000 tiền phí ship. Còn nếu anh em trong Sài Gòn mua chắc chỉ tầm 160 thôi. Đó, 160 là chúng ta sẽ có bộ vá này. Đây nhá. Nó 1 triệu là nó vì như thế này anh em. Đó, 1 triệu là vì cái này này. Đây, mình chia sẻ anh em về cái này. Cái này là mình tự làm. Chính xác mình tự làm, mình làm mất một buổi chiều chủ nhật. Đó. Cái này thì người ta cũng bán này. Cái này thì nó rơi vào khoảng 300. Nếu mà mình mua ở ngoài thì tầm 300. Nó cũng rất nhiều kiểu khác nhau, nhưng mà đại ký thì nguyên lý chung nó sẽ như này. Nó sẽ có một cái trục đỡ như này và có một cái trục để chúng ta siết ốc như này. Và dưới này chúng ta sẽ có cái mặt để đựng bàn ép. Đó. Và đây là mình tự làm, mình làm theo kiểu dùng cái sắt ống thôi, mình tự hàn, tự cắt. Nhìn nó cũng xấu bẩn bẩn nhưng mà đại khái nó dùng được. Đó, mình tự sơn đấy. Hôm đấy thì rất tiếc là mình không quay được video, tại vì thứ nhất là làm nó rất là bận. Tại vì hàn xì khói mù nó cắt tiếc các thứ nó rất là lâu. Đây là quay video thì chắc là không kịp nên là mình đã làm trước rồi. Đại khái là mình cắt thành 3 khúc nha anh em này. Một khúc này, một khúc này, một khúc này. Khúc này thì mình hàn cái đầu ốc ở đây này. Hàn một con ốc ở đây. Đó. Hàn cái đầu ốc ở đây, dùng máy hàn Hồng Ký HK200Z hàn vào. Rồi, sau đó mình hàn khúc này vào đây và hàn hai cái chân vào đây là xong. Đó, đơn giản thấy không? Chủ yếu là cắt và hàn sắt. Đấy, tiết kiệm được 300.000. Còn nếu mà mình mua combo sẵn thì là 1 triệu thì tất nhiên là người ta cũng phải lãi. Thực ra mình làm này chẳng mất đồng nào, cái này sắt đi nhặt được, xin được này. Trong kho nhiều cái sắt vụn này. Đấy giờ nhá. Cái hàn thì như này. Mình chia sẻ với anh em. Ví dụ như là mình có cái miếng xăm ở đây. Mình ví dụ cái này là miếng xăm đi. Ở đây chưa có thực hành. Đây. Cái này bộ nó có kèm này, cái này là của mình nhá. Đây, cái cờ lê để chiết ốc này. Rồi, thì các bạn đặt cái cao su lên đây. Cao su sau khi các bạn ví dụ như là cái xăm nhá, nó bị thủng ở đây này, thì các bạn đánh dấu ở đây. Rồi anh em dùng giấy sắt đánh hoặc dùng máy mài phẳng đi. Vì sao để mài để cho nó ăn keo. Đó, xong rồi. Đến đây. Cái này thì anh em lấy một cái này, một gói này chúng ta pha với xăng đổ vào cái lọ thủy tinh để làm cho nó chảy ra, nó thành một cái dung dịch nhân nhớt ấy. Chúng ta lấy cái dung dịch đó bôi lên đây, cắt, đo theo cái miếng, ví dụ như là nó bị như nào đấy thì đặt lên đấy. Đó, cắt tròn ra nhá, phải ý cắt tròn. Sau đó anh ấy đặt lên đây, ví dụ nhá, cho cả cái miếng này đây, ví dụ đấy. Đó, cho lên đây, rồi giật sát vào đây nha. Đó, đặt bàn ép lên đây, chúng ta cắm cái này vào đây. Rồi bắt đầu các bạn siết ốc. Nếu mà trong trường hợp như cái này của mình này bị ngắn này thì các bạn có thể dùng bạc đạn nhé. Không thì đây mình sẽ dùng cái này, mình dùng cái khẩu này. Rồi từ cái này lên. Đấy, mục đích
cái ốc này làm gì? Chính là để nó siết đè cái miếng ván ép điện này, nó đè vào cái xăm, cái miếng cao su để cho nó chảy ra. Thêm một cái bạc đạn nhé. Ở đây thì mình dùng cái tuyết như này. Đó, các bạn cứ đặt như này. Đây mình minh họa thôi. Đó, chúng ta cho cao su các thứ lên này, miếng xăm lên. Thực ra miếng xăm thì nó sẽ vồng lên cao hơn chút. Rồi các bạn sẽ siết cái này. Đó, mình siết nhá. Nói chung ép càng chặt. Đó, lấy mất rồi. Ép đúng vào tâm của nó nhé. Đó, đây. Đó. Đó. Cái nguyên lý của cái bàn này nó là phải chặt anh ạ. Chặt thì nó mới có lực ép. Nếu không có lực ép thì miếng ván nó sẽ không chín được. Đó, xong rồi. Đây như này. Rồi các bạn cắm điện thôi. Ở đây mình không cắm điện nhá, cắm điện nó chảy mất ni lông. Cắm điện và khi nào trời hết cái đèn, nó bạo tắt cái đèn đây, tức là cái này nó đủ nhiệt để làm chín cái cao su thì nó sẽ tự ngắt. Và thông thường là từ 5 đến 6 phút. Đó. Rồi sau khi để 5-6 phút xong thì miếng ván nó chín rồi, thì anh em nào lại thao tác ngược lại là mình nới này, nới này rồi, tháo khẩu này. Tất nhiên khẩu lúc này đang rất là nóng nhá. Rồi chúng ta lấy một cái cờ lê này, ta dí vào đây. Đó, thì lúc đấy cái xăm nó còn đang ở nhiệt độ, nó đang nhiệt độ nóng rất là cao. Chúng ta sẽ phải chờ từ 5 đến 15 phút nữa. Tất nhiên là các bạn bật quạt cho nó nguội. Thì khi mà nó nguội thì như này, thì cái miếng cao su này nó sẽ chảy ra và nó sẽ hòa chung với cái miếng xăm này, khi đấy nó thành một khối. Và cái đặc điểm của vá chín này là chúng ta sẽ không bị thủng lại khi trên đường. Tức là đại khái chúng ta nấu chín lại cái xăm đấy nó chín lại rồi, tức là nó thành một khối luôn. Đại khái như chúng ta làm lại một cái xăm ấy, và nó sẽ bền hơn là miếng vá sống. Miếng vá sống các bạn chỉ cần đánh cái đi, xong chúng ta dùng một cái miếng dán vào, xong lại lấy búa đập lại. Thì cái đặc điểm của miếng vá đấy là khi trời nóng thì nó lại chảy cái keo ấy ra, và cái vá lốp đi thì nó lại nóng lên, và cái miếng đấy nó lại thủng ra, và cái miếng vá đấy đi đường cao tốc hết sức nguy hiểm. Thì đừng, cái miếng vá chín này chúng ta đi cao tốc ngon lành, tại vì lúc nãy xăm nó chín rồi. Rồi hôm nay thì mình chia sẻ các bạn về cái bộ vá chín ở trên Shopee. Đó, bộ vá chín đấy. Tất nhiên là mình mua thì một nửa cũng cả một cái là chế. Đây, chế cái này, mua cái này, lắp lên cái bộ này rồi ngon lành cành đào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Ở video sau thì mình sẽ thực nghiệm vá thử. Mình sẽ kiếm cái xăm và vá thử cho anh em xem. Hôm nay chỉ chém gió thôi, mình cả review. Nói chung là cái sản phẩm này mình thấy ok, ngon, nguội cũng khá là nhanh, dùng được. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay thì các bạn nhấn like, subscribe ở kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ok, xin chào, gặp lại.